Nước mắm nấu mà một chai nước mắm, nửa ký đường, tí xíu bột ngọt, nấu lên cho nó kẹo. Cô chia sẻ luôn. Cô chia sẻ công thức luôn hả? Cô không sợ lỡ công thức rồi. Biết cô biết sao cô nói vậy. Ráo luôn. Cái này ráo bao lâu rồi? Chừng 10 phút thôi. Cái này mua. Con biết không, đảo đều như vậy là cho cách mở á, nó đều dàn hai bên hết. Rồi. Vớt ra để ráo dầu. Hello cả nhà, hôm nay thì mình đi riêng, Phú nó sẽ chạy qua sau. Thì mình mới đi uống cà phê xong, bây giờ là mình sẽ chạy qua chỗ quay nha bà con. Thì hiện tại là mình đang đi ở trên bờ kè Hoàng Sa nha. Rồi khi mà mình tới đây nè, chỗ mà Chương Định á, thì bắt đầu mình sẽ quẹo phải qua đường Rạch Bùng Binh nha cả nhà. Đó, Rạch Bùng Binh. Rồi thì mình sẽ tới cái ngã tư là đường Nguyễn Phúc Nguyên, mình quẹo trái ở đây. Đó, tới đây thì mình sẽ kiếm cái địa chỉ là 83 Nguyễn Phúc Nguyên nha cả nhà. Rồi 83 bánh tráng trộn. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với Team Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta lại tiếp cận một món ăn vặt giới trẻ lại quen thuộc, đó là món bánh tráng trộn. Mà đặc biệt là ở đây những ngày gần đây thì cái món này cũng đang được gây chia sẻ trên mạng xã hội. Đó là bánh tráng trộn túp mỡ rim rồi thịt bằm mỡ hành của cô Huệ ở địa chỉ là 78 Nguyễn Phúc Nguyên, phường 9, quận 3. Đó. Rồi, để ủng hộ kênh thì cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe. Và bài hát như cũ, đã không quay thì thôi, quay là quay cho đủ, quay thêm các khâu đồ ăn cho thêm đặc sắc. Mời cả nhà cùng xem. Rồi cô ơi, quay qua mình chào cái nè. Giới thiệu cả nhà, đây là cô Huệ. Thì cái món bánh tráng này là cô bán, cô chia sẻ là được 2 tuần rồi. Thì bây giờ là nãy mình tới hơi trễ cho nên bây giờ là mình sẽ quay chia sẻ cả nhà cái công đoạn mà cô đang chuẩn bị làm những cái thớt mỡ như thế nào để cho mọi người nắm ha. Trước tiên là mua mỡ về. Dạ. Mình đã rửa để ráo. Nhưng trong cái giai đoạn mà mình rửa thì mình lựa ra những cái mỡ ít xa, rửa mình chọn ra những loại mỡ xa, mỡ nó mềm á. Dạ. Mỡ xa là mỡ này đúng không? Là mình bỏ ra ngoài. Bỏ ra hết. Mình chỉ lấy mỡ thịt thôi là mình để ráo, bỏ ngoài mình để ráo. Để thắng nó mới được giòn. Ôi. Cái này là người ta đã lạng giùm mình hết, đem qua. Mình phải về mình kiểm lại. Dạ, kiểm lại. Cái mỡ này nó không có làm cho nó giòn, chỉ là nước thôi, nó sẽ mềm, nó không có giòn. Trời ơi, vậy là vừa mua xong là bỏ mỡ xa là bớt mất ký nè, rồi thắng lại mất thêm một đợt nữa. Để coi 10 kg nâng chút nữa cân lên có 10 kg. Ráo luôn. Cái này ráo bao lâu rồi? Chừng 10 phút đó. Cái này một. Đây, sau khi mỡ cô đã đổ vô, cô có để một lượng nước ít ở dưới á cả nhà, để cho nó khỏi dính mỡ đúng không con? Dính nó nồi. Dính nồi chứ lộn. Dính mỡ vào nồi. Thắng cái này khoảng bao lâu rồi cô Huệ? Khoảng nếu mà 10 kg là thắng khoảng nửa tiếng. Nửa tiếng 10 kg. Mà mỗi lần thắng là cô thắng 10 kg thôi đúng không? Thắng 10 kg. Không thắng nhiều hơn. Thì nó sôi một đẹp quá cả nhà. Kỳ con cũng đi qua con thấy người ta thắng thì lại bằng nguyên một cái chảo. Cái chảo gan đúng không con? Dạ, mà hình như không có đảo, ngồi đảo như cô như vậy. Nó sẽ dính. Đó là dạ, đó con thấy là họ để lửa riu riu sôi ngập trong dầu vậy đó, cứ để vậy đó. Canh rồi mới thắng. Mình để lửa lớn vậy nè. Cho nó nóng, nó chín thịt ở trong. Dạ. Thắng rồi nó hơi vàng bắt đầu tắt lửa xong mình mới chắc mỡ ra để ráo.
xong là để cho nó ráo khoảng bao lâu luôn? Thì mình thấy nó ráo ráo một chút xíu chừng 50 phút à. Dạ. Đi sơn đó, cô múc lên một muỗng giữ lên đó rồi. 10 kg mà cô nói là còn có khoảng 3 kg thôi cô. Không tới. Không tới. Đó, còn sạch bự như vậy á, sắt bự chứ nhỏ còn nó teo lại còn như hạt rượu à. Dạ. Sắt bự như vậy á. Sắt bự thì nó teo lại là vừa. Còn nếu không đảo đều như vậy là cho cái mỡ á, nó đều và hai bên hết, còn không nó dính. Dạ. Cái bên nó không có vàng. Bớt bọt rồi nè, hồi nãy xong. Nó sôi quá. Dạ. Cái bọt. Đó. Giờ là thấy được cái lớp mỡ. Rồi, tắt lửa. Đó, bây giờ là cả nhà nhìn thấy rõ hơn là những cái viên tóp mỡ nó nổi lên rồi đó. Coi như là bây giờ là để là 50 phút là sên đúng không cô? Cô sên mặn nồi luôn hả? Sên rồi. Ồ. Là mình không có cần đổ cái dầu ra. Hả? Mình không cần đổ cái dầu, đổ luôn. Dạ. Chắc ra ráo luôn. Dạ. Rồi. Vớt ra để ráo dầu. Vâng. Dạ. Mình để ý thì cả nhà cũng thấy cái tóp mỡ này của cô có vẻ là giòn xốp. Đã còn sên nữa mà nên chắc nó sẽ giòn hơn nữa. Đó, ráo rồi. Cái này nước mắm thôi đúng không? Pha rồi đúng không? Nước mắm nấu mà một chai nước mắm, nửa ký đường, tí xíu bột ngọt. Rồi nấu lên cho nó kẹo. Cô chia sẻ luôn. Cô chia sẻ công thức luôn hả? Cô không sợ lỡ công thức rồi. Cô biết sao cô nói vậy. Từng cái rưới, không có đổ mà rưới cho nó đều. Mình làm gì là đường với nước mắm nó hòa tan đó. Dạ. Đó. Mới nắm được cái Mà lúc trước cô làm nghề gì? Cô hả? Cô vừa đi dạy vừa đi nấu ăn. Ồ, cô dạy gì nấu ăn luôn. Là cô không dạy nấu ăn, cô dạy học. Dạy học. Và mẫu giáo. Dạ. Còn đổ vô cũng xảo đều. Lát hồi mới bật lửa sao? Cái lò đang nóng nè. Dạ. Mình phan bằng bật thì nó sẽ khét. Chưa bật lửa mà mùi đã thơm phức rồi. Mùi mắm nó hòa lẫn với cái mùi béo béo của mỡ đó cả nhà. Giờ mình rưới xong dạ. Mình thử, tại vì có nhiều khi những cái tép mỡ mà nó teo lại nó không còn. Nếu mà thấy nó lạc quá mình mới bỏ thêm gia vị. Rồi coi thử luôn. Là lạc là phải bỏ thêm. Rồi bỏ thêm. Nó hơi bị lạc. Rồi. Đường vàng với nữa, đường vàng. Đậm đà. Nó hơi ngọt ngọt. Cái này là cô bỏ theo cảm giác kinh nghiệm. Dạ. Với hai nữa là cái mỡ này nó không có định lượng được, có nhiều khi là nó nhiều hay là nó ít. Dạ. Đó, nên là phải nấu nước mắm trước để mình rưới. Cảm thấy là thiếu cái gì vị gì thì mình mới bỏ thêm vô. Rồi thử lần 2. Ok chưa cô? Nếu mình ăn thì vừa nhưng mà chắc bây giờ thì phải cho thêm miếng đường. Dạ. Rồi một nguyên liệu nữa được bỏ vào trong cái tóp mỡ sên này. Rồi cô đổ đi cô. Cốt chanh. Nước cốt chanh. Hay chắc khoảng 1,5 trái 2 trái gì đó. Ủa cô mình bỏ thêm chanh vô làm chi cô? Để nó không có lợi đường. Lợi đường nó không có dính nữa hả cô? Đúng rồi, nó sẽ cứng á. Nó không có chảy á, đường nó không có chảy. Giống như là nước vậy đó. Đó bây giờ cô mới bật lửa cả nhà. Đó nó sôi lên liền luôn. Ở dưới đáy nồi nó nổi bong bóng. Đảo đều tay. Thôi là khét dính liền.
Đây, đây là thành phẩm rồi cả nhà, thấy không? Đó, nó sên lại, nó kẹo lại nè. Lên bạn ơi. Nhìn giống có thịt bằm ở trong quá ha. Đã quá. Đó. Dạ. Cô nói sao cô? Thịt rửa xong rồi xay nhuyễn. Dạ. Mà phải là thịt nạc dăm. À. Không có mỡ. Là coi như xay là ở nhà mình xay hả cô? Cô đặt rồi đó. À, cô đặt mình cho xay. À, cả nhà vừa thấy có mỡ nữa nè. Giờ cô xào. Cái mỡ nãy mình thắng Dạ. á, bây giờ mình tận dụng Ồ. xào thịt cho nó ngon, nó béo. Đó. Rồi, vô luôn. Rồi vô. Thôi liền. Cái này xào cô có thêm gia vị gì không hay Có. chỉ? À dạ dạ. Cho miếng mắm, miếng bột ngọt, miếng đường xào giống như nhà mình ăn á. Dạ. À, gia vị. Gồm có nước mắm, đường. Mấy cái khâu chính là cô làm hết luôn á cả nhà. Chính là cái Cô phải đảm đương mấy khâu trọng trách. Đó. Này là thịt xào xong hết rồi nè. thịt nạc dăm. Nạc dăm. Cô là phải mua thịt nạc dăm. Nó không có mỡ. Xào xong. Ngày là bao nhiêu ký thịt này lượng cô? 10 kg. 10 kg. Có khi là 15 kg không có. Để mình lấy xào xong mình lấy nước ra. Ồ. Cái nước này là mình có sử dụng gì nữa không cô? Không. Tại vì đâu có sử dụng gì. Dạ. Cháo chán là khô mà. Con tưởng là vậy cái nước này nó thêm pha thêm vô sốt gì nữa cho nó ngọt thêm. Nó đậm đà thêm. Nhão. Dạ. Có bánh tráng. Cô dắt cho hết nước luôn. Ồ, ráo, thịt ráo luôn. Đó, sau những cái công đoạn thì đây là những cái công đoạn phụ nè cả nhà. Thì vì diện tích có hạn cho nên mình chỉ chia sẻ thôi nha. Là bào xoài, trứng cút giống như hôm trước. Ở đây thì là Phú thấy là đang chuẩn bị những cái phần đã ship đi xa nè. Ở đây là bao nhiêu phần vậy em? Dạ 30 em. 30 phần. Cái này là mình ship đi đâu? Dạ mình tiếp đi Em nghe đâu quê. ở quê hậu thì em không cần nên em cũng không biết. Nãy nghe là cái này để mang về quê á cả nhà. 30 phần. 30 phần. Đó, nước chấm là đựng hộp bên kia kìa. Nước chấm là đựng hộp để mang về quê rồi bỏ đổ ra là trộn với ăn thôi. Cái này là sa tế ha. Dạ đúng rồi ạ. À, Tới nhà làm. sa tế nhà làm. Đó, thau mỡ hành cũng không quay được. Nói chung là có những cái là bữa nay là cô đã làm từ sớm rồi. Và diện tích nhà cô có hạn cho nên mình không có quay được những cái khâu này để chia sẻ cho cả nhà. Rồi, sau quá trình chế biến thì bây giờ là đến cái phần công đoạn chính là đây là cái quầy hoàn thành của cô. Mọi người thấy phía trước thì là cô để ruốc nè, đậu phộng nè, hành phi nè, khô gà nè, tỏi phi nè. Phía sau những cái thịt bằm tóp mỡ xoài là cô để ở trong để tránh gió. Cô ơi, coi như là bây giờ chính xác là mấy giờ là cô bắt đầu bán? 2 giờ. 2 giờ trưa. Cô bán tới mấy giờ tối? 9 giờ tối. 9 giờ tối. Hiện tại là ngày nào cũng vậy luôn. Không có ngày nghỉ đúng không cô? Không có ngày nghỉ. Khi nào nghỉ có công việc gì nghỉ thì báo trước. Dạ, con thấy là mình là đăng ký tới 3 app hả cô? 3. Paymin, Loship và Shopee Food, hình như cái này mới. Rồi, hiện tại thì con thấy là có bánh tráng trộn, rồi bánh tráng nướng, bánh tráng cuốn, bánh trứng cút nữa. Mấy cái dưới là coi như là bây giờ đâu có bán nữa đúng không cô? Hả? Mấy cái bánh tráng cút này rồi bánh tráng nướng là không có bán đúng không cô? Tạm thời chưa kỹ. Tại Dạ. chưa có người. Dạ. Rồi, vậy bây giờ con thấy là ở trên có 3 loại thì cô làm cho con 3 loại đó luôn đi. Nó sẽ là 2 là 20 và một cái loại là vừa thịt mầm vừa tóp mỡ là 25.000 luôn cả nhà. Cô trộn chung lại đi ha, rồi cô phân ra. Rồi. Đầu tiên là cái này là gì con? Dầu tỏi. Dầu tỏi. Dầu
dầu tỏi phi á. Dạ. Trộn á cho mà nó không có dính vào nhau. Đó. Rồi cô cho mấy hòa nó đều. Để cho cái phần bánh tráng nó không dính mà nó bóng đó, nó mềm. Đó. Coi như là ba loại là đều trộn như nhau luôn. Rồi. Bắt đầu cô cho muối. Muối. Này là muối tôm Tây Ninh. Muối tôm nhuyễn Tây Ninh. Đây là nước sốt me. Sốt me. Ruốc Ruốc. xào. Cô cái sốt me này ví dụ có những người không ăn á, cô trộn theo kiểu khác được không? Kiểu khác giờ không ăn á hả thì không bỏ vô. Dạ. Nhưng mà đa số là ai cũng có cái nước sốt đó để cho nó mềm á. Hành phi. Đi. Rồi. Rau răm. Bây giờ thì với trẻ thì thích ăn dạng sốt ngọt nhiều, xoài đó. Bỏ xoài nhiều vô. Tắt. Là 3 phần là mấy trái cô? 3 trái. Ai thích chua thì nước khô, cô dắt thêm. Ai thích chua thì cô bỏ thêm á, rồi ta nặn vô, tại vì đều đều rồi như vậy. Nếu nặn thêm thì dắt thêm. Cô bán mang đi thôi nha cả nhà. Ở đây không có chỗ ngồi lại, cũng không có quán xá nào ăn vặt ở kế đây, chỉ có đối diện là có quán nước thôi, cũng bán mang đi. Rồi, hộp đầu tiên 20.000 bánh tráng tóc mỗi riêng. Gọi 3 loại cho mọi người hình dung ha. Rồi. Ý, tóc mỡ cô có rải thêm tỏi phi vô rồi nè. Cô có dự định là bán cái tóc mỡ thêm này lẻ không cô? Không, tại vì có giới hạn thôi, để cô không có làm Dạ. kẹp á. Rồi. Cái này là 20.000 đúng không cô? 20.000 có khô gà. Đây. Ở đây cô chỉ sử dụng khô gà thôi. Chén trộn thịt băm. Đây. Mỡ hành. Khô gà. Ở đây cô sử dụng khô gà, không có khô bò nha cả nhà. Sao cô không sử dụng khô bò? Tại ta thích trộn khô gà hơn. Dạ. Cuối cùng thập cẩm. Thập cẩm hay còn gọi là đặc biệt đúng không cô? Thập cẩm là mình đếm đủ 10 loại đi ha. Tỏi, ruốc, đậu phộng, hành phi, khô gà, rau răm, tắc, xoài, thịt bằm, tóc mỡ, y đủ 10 đó. Rồi. Đây. 25.000. Ủa cô, con thấy hồi sớm á là có bán gì mang về mà về quê vậy thì mấy cái này là dùng nhưng mà cô có trộn luôn không? Trộn cái này thôi, cô trộn bánh tráng vậy thôi. Ồ vậy còn đi mấy cái này là cô cho riêng, thịt cho riêng, dạ. nước sốt rồi đó cho riêng, ớt rồi cho riêng, cái này cho riêng, dạ. chỉ trộn bánh tráng thôi. Đây là coi như là làm sẵn để bán mang đi luôn rồi cả nhà, để cho không có phải đợi chờ lâu lắm.
Ok, Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà chúng ta cùng thưởng thức món bánh tráng trộn tóp mỡ, khô gà, thịt bằm, mỡ hành ngày hôm nay. Mà trước khi chia sẻ thì cái vị trí đang ngồi hiện tại là tụi mình mượn. Đây là quán nước của một người em. Thì cái địa chỉ mà ngày hôm nay cũng do người em này chia sẻ để mình đi gửi đến cho cả nhà. Quán có tên là Trà Sữa Ni nha. Trà Sữa Ni, có trà trái cây này nọ nữa, giá thì cũng chỉ từ là 21.000 một ly nước thôi. Đây, cái ly này của mình là trà trái cây nhiệt đới 26. Đây là trà tắc của bạn Mèo, có chân trâu 21.000. Đó, đầu tiên là mình ăn cái giữa trước 20.000, bánh tráng trộn tóp mỡ. 20.000 là vẫn có khô gà, vẫn có trứng cút, vẫn có mỡ hành nha cả nhà. Để nãy giờ thì nó sẽ thấm với dẻo hơn. Nếu mà mọi người ăn liền thì cái bánh tráng này nó có thể nó sẽ hơi khô nha. Cô có cho sa tế riêng vậy. Nếu mà mọi người thích ăn cay á là trộn vô luôn. Cái này là coi như đang thiếu vị cay nè. Cứ trộn một miếng sa tế rồi. Đó. Thật ra ba cái này nó cũng giống nhau rồi. Đây, mình 3 hộp với mình chia sẻ từng cái đi ha. Cái này là chưa có thịt bằm gì hết. Đầu tiên ăn cái này mặc dù là có cái súp me nhưng nó sẽ không có vị ngọt nhiều. Ngọt là từ cái tóp mỡ nha. Đó. Lát mình nhảy qua cái hộp thập cẩm, hai cái nó hòa quyện với nhau. Cái thiếu ở đây là mình thấy là ở đây cô bán là không có đậu phộng. Đó. Vừa mở bán thôi là khách là tới liền đúng giờ. Mấy bạn gái đang đứng mua cả nhà. Để tao muốn quay bên đó luôn. Chắc không được đâu. Phải quay bây giờ. Hên á, nãy là mới mưa thôi, tụi mình phải nép vô, nãy là ngồi ở ngoài. Thì mình cũng Phú xin chia sẻ một tí xíu là coi như là đầu tiên cái sự thật là ngày hôm nay là ăn bánh tráng trừ cơm là thứ nhất. Cái thứ hai là nói chung là dịch mới vừa hết. Hiện nay là coi như là không phải chỉ riêng mình không mà tất cả mọi nơi là coi như là đang trong quá trình gọi là hồi phục kinh tế. Cho nên tụi mình cũng đang trong quá trình hồi phục kênh. Cho nên có thể là sẽ có những cái clip mà có thể là nó hơi quen thuộc hoặc là trùng hoặc là giống như là nó sẽ có thể nhiều khi bị lỗi thì cả nhà không cảm bỏ qua cho tụi mình nha. Vì đang trong quá trình hồi phục. Ăn tiếp. Bây giờ còn hai hộp này giống nhau thì cũng ăn luôn cái hộp chung này đi. Hộp 25.000 vừa có tóp mỡ vừa có thịt bằm nè. Đó, thịt bằm nè. Ăn thử thịt bằm nha. Thịt bằm á, cái vị nó vừa lắm. Không quá ngọt, không quá mặn. Nhưng mà ai mà ăn đậm á thì mình nghĩ là đạt á. Mà ăn chung thì trộn chung ok. Thịt tuy là nãy cô mà mọi người có thể thấy là cô dắt cái nước á, nhưng mà vẫn còn cái chất ngọt thịt ở trong đây và không có bị khô. Ăn thêm miếng tóp mỡ thôi. Trời ơi, tính đồ tóp mỡ thì phải thử chỗ này rồi. Giòn xốp. Tiếc là cô không bán hũ riêng nữa ha. Cô không bán cái hũ riêng. Đổ thêm vô đó tuyệt vời. Hồi trước là Phương nghe là thì cô có bán nhưng mà giờ là do đông gà nữa. Khô gà này nãy cô bỏ sao, nhưng mà cái dạng khô gà không phải là cái dạng khô gà giòn nha, tức là nó mềm, ăn không có bị cứng. Chả làm ngon nè, chả trái cây cũng vừa phải. Nãy cô dắt 2 trái tắc á, lộn 3 trái tắc cho cái phần mềm. Phú thấy là nó hơi thiên một tí xíu về chua. Tại trong đây có xoài nữa nên ai mà thích ngọt á thì tự cân chỉnh nha, nói cô nha. Cứ như cái khẩu vị này thì nó sẽ hơi ít ngọt. Mọi người muốn ngọt thì mọi người ăn chung với tóp mỡ. Đó, thịt bằm cút luôn. Cái này phải có cái muỗng múc nữa. Đó.
Rồi, dạ, xong hoàn thành nhiệm vụ ngày hôm nay thì mình xin phép tổng lại thì về cái giá cho mà cả nhà cũng có thể thấy thì cái công đoạn tấp mỡ thịt bằm thì cái giá mình thấy rất là phải chăng. Còn về hương vị thì đánh giá theo cá nhân của Phú là theo như là cô cũng mới bán 2 tuần thì có thể là chắc sẽ còn điều chỉnh lại. Về ngày hôm nay Phú ăn mình thấy là cái bánh tráng thì nó sẽ hơi thiếu vị ngọt đó, tại vì cô dắt tắt rồi trong cái bánh tráng có cái xoài nữa cho nên nó sẽ thiên về cái độ chua hơn một tí. Thì cái điều này mọi người lưu ý, và nó hơi thiếu vị cay, mặc dù cái sa tế bỏ vô nhưng mà mình thấy là nó cũng chưa cay đã lắm, chắc phải bỏ hết nguyên thủ á thì mới cay. Cho giờ nãy mình sợ. Rồi chắc là phải dừng cái clip ở đây rồi. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ, và đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Mình đã thử, còn các bạn thì sao? Rồi quay xong thì trả bàn cả nhà ơi.